Từ đống tro tàn của quá khứ, Trung Quốc đã đứng dậy. Họ học từ sai lầm, kiên nhẫn quan sát và chuẩn bị suốt 40 năm. Không ồn ào, không phô trương. Một kế hoạch âm thầm được thực hiện với sự kỷ luật đáng sợ. Ngày hôm nay, thế giới nhìn thấy kết quả, một cường quốc quân sự mới đang thách thức cả Mỹ và Nga. Những dây chuyền sản xuất khổng lồ, những mẫu tên lửa siêu vượt âm, những chiến hạm vươn ra đại dương. Tất cả được tạo nên bởi một hệ thống công nghiệp chưa từng có tiền lệ trong lịch sử hiện đại. Nhưng liệu sức mạnh này có thật sự vững bền hay chỉ là bức tường thép được tô son? Và quan trọng hơn, Mỹ có đang chuẩn bị cho cú đáp trả lớn nhất thế kỷ? Câu trả lời nằm trong câu chuyện này, cú lật thế kỷ. Vào cuối thế kỷ 19, Trung Quốc bước vào giai đoạn được gọi là thế kỷ ô nhục. Những thất bại trong chiến tranh Nha Phiến và các cuộc xâm lược của phương Tây đã làm lung lay tận gốc cấu trúc của đế chế nhà Thanh. Một đất nước từng coi mình là trung tâm thế giới nay phải cúi đầu trước súng ống và tàu chiến của châu Âu. Các tướng lĩnh như Tăng Quốc Phiên, Lý Hồng Trưng và Tả Tông Đường hiểu rằng nếu không thay đổi, Trung Quốc sẽ bị nghiền nát. Họ bắt đầu gửi học sinh sang Anh, Đức và Nhật để học kỹ thuật. Những xưởng luyện kim, nhà máy đóng tàu và cơ sở chế tạo súng đầu tiên được xây dựng ở Nam Kinh, Phúc Châu và Thiên Tân. Nhưng công nghệ chỉ được sao chép bề mặt. Không có chiến lược lâu dài, không có nền tảng khoa học cơ bản, mọi thứ nhanh chóng bị bỏ lại. Tham nhũng, lãng phí và sự bảo thủ trong bộ máy cai trị khiến nỗ lực hiện đại hóa trở nên vô vọng. Khi Nhật Bản vươn lên sau Minh trị Duy Tân, Trung Quốc vẫn loay hoay trong mô hình nửa phong kiến, nửa công nghiệp. Sau năm 1949, khi Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa ra đời, bài học về thất bại được khắc sâu trong tâm trí những người lãnh đạo mới. Họ biết rằng muốn độc lập, trước hết phải có khả năng tự bảo vệ. Nhưng vào thời điểm đó, đất nước còn nghèo, cơ sở vật chất hầu như bị tàn phá bởi chiến tranh. Trong hoàn cảnh đó, sự hỗ trợ của Liên Xô trở thành cứu cánh. Năm 1953, Chu Ân Lai dẫn đầu phái đoàn Trung Quốc ký hiệp định hợp tác quốc phòng với Moscow. 18 dự án lớn được thiết kế, bao gồm xe tăng, pháo phòng không, máy bay, tàu chiến và động cơ. Các chuyên gia Liên Xô sang Trung Quốc đào tạo kỹ sư, hướng dẫn xây dựng nhà máy. Những cơ sở đầu tiên xuất hiện ở Thẩm Dương, Tây Han, Cáp Nhĩ Tân, Nam Kinh. Trong vòng chưa đầy 10 năm, Trung Quốc đã có thể sản xuất xe tăng, pháo và máy bay phản lực cơ bản. Thế nhưng, giai đoạn đại nhảy vọt đã phá hỏng tất cả. Chính sách duy ý chí, những con số phóng đại và nạn đói kinh hoàng khiến nền kinh tế sụp đổ. Công nghiệp quốc phòng cũng không thoát khỏi thảm họa. Các dự án bị đình trệ, nguyên liệu thiếu hụt, hàng chục ngàn kỹ sư bị đưa đi cải tạo. Đến cách mạng văn hóa, mọi thứ gần như tê liệt. Các nhà máy không còn sản xuất, mà chỉ tồn tại trên danh nghĩa. Trung Quốc mất gần 2 thập kỷ để nhận ra rằng khẩu hiệu không thể thay thế kỹ thuật. Khi Đặng Tiểu Bình lên nắm quyền, ông không nói về vinh quang, ông nói về thực tế. Ông tuyên bố không quan tâm mèo trắng hay mèo đen, miễn là bắt được chuột. Câu nói đó cũng chính là triết lý cho cuộc cải cách quốc phòng. Trung Quốc không còn chạy theo khẩu hiệu chính trị, mà tập trung vào hiệu quả kỹ thuật. Từ năm 1978, hàng loạt kỹ sư được mời về nước. Những người từng học ở Liên Xô, Đức và Mỹ được giao trọng trách huấn luyện thế hệ mới. Các viện nghiên cứu được mở lại. Trung Quốc bắt đầu mua công nghệ từ phương Tây, phân tích, tháo rời, rồi cải tiến. Đây là giai đoạn chuyển đổi quan trọng nhất, từ học hỏi sang làm chủ. Đến cuối thập niên 1980, Trung Quốc đã tự sản xuất được xe tăng Type 59, pháo phản lực và máy bay huấn luyện. Dù chất lượng chưa cao, nhưng đó là bước đi vững chắc. Họ hiểu rằng để có một đế chế vũ khí, cần thời gian, kiến thức và lòng kiên nhẫn. Nền móng đã được đặt. Một nền công nghiệp sắt thép, điện tử và cơ khí đang dần hình thành. Khi các quốc gia khác nhìn thấy một Trung Quốc nghèo khó, thì những người trong cuộc đã thấy tương lai. Từng bản vẽ, từng con ốc, từng thử nghiệm nhỏ đều là bước tiến. Sự chậm rãi, chính xác và bền bỉ trở thành vũ khí nguy hiểm nhất của họ. Sau gần 30 năm cải cách, Trung Quốc đã đi một chặng đường dài. Từ những bản vẽ cũ, họ đã tạo nên hệ thống sản xuất hoàn chỉnh. Không còn phụ thuộc vào viện trợ, Trung Quốc bắt đầu tự định hướng phát triển quốc phòng. Kinh tế tăng trưởng nhanh tạo điều kiện cho đầu tư mạnh mẽ. Từ đầu những năm 2000, ngân sách quân sự tăng đều đặn trên 2 con số mỗi năm. Sự thay đổi bắt đầu từ cách họ nhìn thế giới. Nếu trước đây Trung Quốc học từ Liên Xô, thì giờ đây họ học từ cả Mỹ, châu Âu và Nhật Bản. Các đoàn chuyên gia kỹ thuật liên tục được gửi đi nước ngoài. Mục tiêu không còn là sao chép, mà là học để vượt qua. Những công nghệ mua được từ phương Tây được tháo rời,
phân tích, rồi tái cấu trúc. Đó là chiến lược học để sáng tạo một phiên bản hiện đại của triết lý Đặng Tiểu Bình. Ngành hàng không trở thành lĩnh vực được ưu tiên hàng đầu. Tại Thẩm Dương, Tứ Xuyên và Tây An, các nhà máy mới mọc lên với quy mô khổng lồ. Những kỹ sư trẻ được đào tạo bài bản, tham gia vào dự án phát triển máy bay chiến đấu. Sau hàng chục năm, Trung Quốc trình làng J-10, chiếc tiêm kích thế hệ 4 đầu tiên do họ thiết kế. Nó không hoàn hảo, nhưng là bước khởi đầu cho một chương mới. Công nghệ radar, cảm biến và tên lửa dẫn đường dần được nội địa hóa. Những năm sau đó, J-10C ra đời, nâng cấp toàn diện từ động cơ đến hệ thống điện tử. Máy bay có khả năng chiến đấu linh hoạt, giá thành chỉ bằng một nửa F-16 của Mỹ. Điều đó khiến thế giới phải nhìn lại. Từ chỗ bị coi là kẻ bắt chước vụng về, Trung Quốc trở thành nhà sản xuất đáng gờm. Trong khi đó, ngành tên lửa phát triển với tốc độ chóng mặt. Tên lửa DF-21 được mệnh danh là sát thủ tàu sân bay, có thể tấn công mục tiêu ở khoảng cách hơn 1.700 km. DF-41, loại tên lửa liên lục địa mới nhất, có khả năng mang nhiều đầu đạn hạt nhân độc lập. Với tầm bắn vượt quá 12.000 km, nó đưa Bắc Kinh vào nhóm những cường quốc hạt nhân hàng đầu. Các chuyên gia quốc tế thừa nhận Trung Quốc đã đạt được điều mà chỉ Mỹ và Nga từng sở hữu. Song, điều đáng sợ hơn không nằm ở số lượng vũ khí, mà ở tốc độ phát triển. Các dự án được triển khai gần như đồng thời, từ tàu sân bay, máy bay ném bom, đến tàu ngầm hạt nhân. Những dây chuyền sản xuất tự động được đầu tư khắp các thành phố công nghiệp. Trung Quốc không chỉ chế tạo vũ khí, mà còn xây dựng toàn bộ chuỗi cung ứng xung quanh nó. Từ vật liệu composite đến chip điện tử, tất cả đều do họ kiểm soát. Khi nhiều quốc gia phụ thuộc vào linh kiện nhập khẩu, Trung Quốc đã tự chủ gần như hoàn toàn. Sự độc lập này giúp họ mở rộng ảnh hưởng ra bên ngoài. Tại các triển lãm vũ khí quốc tế, gian hàng Trung Quốc luôn thu hút đám đông. Từ châu Á đến châu Phi, các mẫu UAV, radar và xe bọc thép mang nhãn hiệu Made in China xuất hiện ngày càng nhiều. Không chỉ có giá rẻ, chúng còn dễ bảo trì và có thời gian giao hàng nhanh. Nhiều nước nghèo coi đó là lựa chọn hợp lý. Từ năm 2010, Trung Quốc bắt đầu thâm nhập sâu vào thị trường vũ khí toàn cầu. Pakistan trở thành đối tác thân cận nhất. Họ cùng sản xuất máy bay JF-17, chia sẻ công nghệ, huấn luyện phi công và kỹ sư. Bangladesh, Myanmar và Thái Lan cũng bắt đầu mua vũ khí Trung Quốc. Các nước Trung Đông như Ả Rập Saudi và Ai Cập thậm chí còn thử nghiệm UAV quân sự do Bắc Kinh chế tạo. Chỉ trong hơn 10 năm, Trung Quốc vượt Đức, trở thành nước xuất khẩu vũ khí lớn thứ tư thế giới. Thành công này không chỉ nhờ công nghệ, mà còn nhờ chiến lược. Thay vì đối đầu chính trị, họ chọn con đường hợp tác kinh tế. Trung Quốc cung cấp vũ khí đi kèm dịch vụ đào tạo, bảo trì và hỗ trợ hậu cần. Mỗi hợp đồng không chỉ là giao dịch, mà là cầu nối lợi ích lâu dài. Những quốc gia từng phụ thuộc vào Mỹ hoặc Nga dần chuyển hướng. Sức mạnh công nghiệp khổng lồ là nền tảng của sự trỗi dậy này. Khi cả thế giới phụ thuộc vào chuỗi cung ứng của Trung Quốc, việc họ mở rộng sang lĩnh vực quân sự trở nên tự nhiên. Ngay cả những đối thủ lớn như Nga cũng phải nhập khẩu linh kiện từ Bắc Kinh. Từ thiết bị điện tử, cảm biến, đến vật liệu hiếm, Trung Quốc kiểm soát phần lớn nguồn cung. Đây là thứ quyền lực mà không một loại vũ khí nào có thể thay thế. Với họ, chiến lược không chỉ nằm ở súng ống, mà còn ở sản xuất và kiểm soát. Một quốc gia có thể bị trừng phạt, nhưng nếu thế giới cần linh kiện của họ, cuộc chơi sẽ khác. Đó chính là thứ mà Bắc Kinh đang xây dựng, một hệ thống ảnh hưởng công nghiệp toàn cầu. Cuối cùng, Trung Quốc đã đạt được điều mà nhiều người cho là không thể. Từ vị thế kẻ đi sau, họ đã trở thành người dẫn đầu trong một số lĩnh vực. Dù vẫn còn khoảng cách với Mỹ và Nga về kinh nghiệm chiến đấu, nhưng về sản xuất, họ không còn thua kém. Sự chuyển mình này không đến từ phép màu, mà từ 40 năm kiên trì và kỷ luật sắt đá. Sau hơn 4 thập kỷ phát triển, Trung Quốc không còn là người học việc. Họ đã trở thành một trong những trụ cột của thị trường vũ khí toàn cầu. Sự chuyển dịch này không diễn ra ồn ào, mà thầm lặng và chiến lược. Từng bước một, Trung Quốc đã len lỏi vào những khoảng trống mà Mỹ và Nga bỏ lại. Khi Mỹ mải tập trung vào Trung Đông, còn Nga sa lầy trong các cuộc xung đột khu vực, Trung Quốc chọn con đường khác. Họ không cần chiến tranh để mở rộng ảnh hưởng, họ dùng kinh tế, đầu tư và công nghệ. Các dự án cơ sở hạ tầng, đường sắt, cảng biển, cùng hàng trăm khoản tín dụng ưu đãi mở đường cho vũ khí Trung Quốc theo sau. Đó là một chiến lược mềm mại nhưng hiệu quả. Ở châu Phi, những khẩu súng và xe bọc thép mang nhãn Made in China xuất hiện ngày càng nhiều. Tại Trung Đông, các loại UAV do Bắc Kinh sản xuất trở thành lựa chọn thay thế khi phương Tây hạn chế xuất khẩu. Pakistan,
Myanmar và Bangladesh dần trở thành đối tác thường xuyên, không chỉ mua mà còn được chuyển giao công nghệ. Các kỹ sư Trung Quốc huấn luyện đội ngũ bản địa, xây nhà máy và mở trung tâm sửa chữa ngay tại chỗ. Từng chút một, họ biến những khách hàng nhỏ thành hệ thống vệ tinh của mình. Thành công của Trung Quốc không chỉ đến từ giá rẻ, mà còn từ sự linh hoạt. Họ sẵn sàng tùy chỉnh sản phẩm theo yêu cầu của từng quốc gia. Nếu khách hàng cần radar tầm ngắn, họ có thể thiết kế riêng. Nếu cần hệ thống phòng thủ tích hợp, họ có thể cung cấp đầy đủ. Không nhiều quốc gia có thể làm được điều đó. Trung Quốc hiểu rằng, bán vũ khí không chỉ là giao dịch, mà là một cách tạo ràng buộc lâu dài. Nhưng điều khiến phương Tây lo ngại nhất chính là sự thay đổi trong tư duy sản xuất. Thay vì chỉ sao chép, Trung Quốc bắt đầu sáng tạo. Họ thử nghiệm vật liệu mới, tích hợp trí tuệ nhân tạo và phát triển công nghệ điều khiển tự động. Những chiếc UAV có thể tự hành, hệ thống radar có thể học theo hành vi đối thủ. Các loại tàu chiến mới, với cảm biến hồng ngoại và động cơ điện tử, đang đưa Trung Quốc vào nhóm tiên phong. Trên biển, lực lượng hải quân Trung Quốc phát triển với tốc độ chưa từng thấy. Các tàu khu trục Type 055, dài hơn 180 mét, được trang bị hàng chục ống phóng tên lửa. Tàu sân bay Sơn Đông và Phúc Kiến cho thấy họ đã bước vào kỷ nguyên hải quân thực thụ. Cùng lúc, các căn cứ hậu cần tại Djibouti, Pakistan và Campuchia củng cố chuỗi hiện diện toàn cầu. Đây là điều mà Mỹ và đồng minh không thể bỏ qua. Tại các hội nghị quốc phòng, phương Tây bắt đầu bàn về mối đe dọa công nghiệp Trung Quốc. Không chỉ vì sản phẩm, mà vì tốc độ. Một dự án vũ khí mà Mỹ cần 10 năm để phát triển, Trung Quốc có thể làm trong 6 năm, thậm chí ít hơn. Quy mô sản xuất, nguồn nhân lực và sự tập trung tuyệt đối giúp họ rút ngắn mọi quy trình. Với hơn 1 triệu kỹ sư và công nhân trong lĩnh vực quốc phòng, họ có thể điều chỉnh năng lực sản xuất trong vài tháng. Sự phát triển này kéo theo những thay đổi trong cán cân quyền lực. Mỹ vẫn giữ vị trí số 1, nhưng khoảng cách dần bị thu hẹp. Nga, dù có kinh nghiệm, đang bị giới hạn bởi lệnh cấm vận và khủng hoảng tài chính. Trong khi đó, Trung Quốc có nguồn tài nguyên, công nghệ và đặc biệt là thị trường. Nhiều quốc gia không còn muốn phụ thuộc vào Washington hay Moscow. Họ tìm đến Bắc Kinh như một lựa chọn trung lập và thực dụng hơn. Đến năm 2023, Trung Quốc chính thức vượt Đức, trở thành nước xuất khẩu vũ khí lớn thứ 4 thế giới. Nếu xu hướng này tiếp tục, họ có thể chiếm vị trí thứ 3 trong thập kỷ tới. Nhưng vị thế đó không chỉ được đo bằng số lượng hợp đồng. Quan trọng hơn, nó được đo bằng ảnh hưởng chính trị mà các hợp đồng mang lại. Mỗi khách hàng mua vũ khí Trung Quốc đều trở thành một mắt xích trong mạng lưới ảnh hưởng toàn cầu. Trong khi Mỹ phải duy trì hàng trăm căn cứ ở nước ngoài để bảo đảm sức mạnh, Trung Quốc chọn cách khác. Họ kiểm soát chuỗi cung ứng, tài nguyên và cả linh kiện mà thế giới cần. Một quốc gia có thể ngừng mua vũ khí, nhưng không thể ngừng mua chip, thép hay cảm biến. Và đó là lợi thế mà Trung Quốc đang tận dụng. Sự trỗi dậy của họ khiến nhiều người đặt câu hỏi, liệu Bắc Kinh đang tái định nghĩa sức mạnh quân sự? Câu trả lời có lẽ là có. Thay vì đe dọa bằng quân đội, họ xây dựng ảnh hưởng thông qua công nghiệp và công nghệ. Một cuộc cách mạng âm thầm, nơi vũ khí không chỉ nằm trong tay quân đội, mà trong tay các kỹ sư, doanh nghiệp và nhà hoạch định chính sách. Đến lúc này, thế giới đã phải thừa nhận. Trung Quốc không còn là người sao chép. Họ là kẻ tạo xu hướng. Và nếu lịch sử là chu kỳ, thì có lẽ đây chính là thời điểm một siêu cường thứ 3 đang trỗi dậy giữa hai cực truyền thống. Lịch sử luôn có những bước ngoặt mà ít ai nhận ra ngay lúc nó xảy ra. Thập niên 70, ít người tin rằng Trung Quốc có thể trở thành một cường quốc công nghiệp. Thế nhưng, 40 năm sau, họ đã bước lên hàng ngũ những quốc gia nắm giữ quyền lực sản xuất lớn nhất thế giới. Không chỉ trong thương mại, mà cả trong lĩnh vực từng được xem là độc quyền của Mỹ và Nga, công nghiệp vũ khí. Từ những xưởng cơ khí cũ kỹ, Trung Quốc đã dựng nên một mạng lưới sản xuất khổng lồ. Hàng trăm nhà máy, hàng nghìn viện nghiên cứu và hàng triệu kỹ sư làm việc trong cùng một mục tiêu. Đó là xây dựng một nền công nghiệp quốc phòng độc lập, hiện đại và có khả năng cạnh tranh toàn cầu. Điều họ làm được không chỉ là sao chép công nghệ, mà là tái định hình cách thế giới hiểu về sức mạnh. Trong thế kỷ trước, sức mạnh quân sự là tàu chiến và bom hạt nhân. Ngày nay, nó là dữ liệu, chuỗi cung ứng và khả năng sản xuất không giới hạn. Khi thế giới bận theo dõi những cuộc chiến ở châu Âu hay Trung Đông, Trung Quốc kiên nhẫn mở rộng ảnh hưởng bằng hợp đồng, đào tạo và hạ tầng. Từng quốc gia nhỏ, từng mỏ tài nguyên, từng tuyến cảng trở thành mắt xích trong chiến lược toàn cầu. Họ không cần nổ súng để chiếm ưu thế. Họ dùng công nghệ, đầu tư và tầm nhìn dài hạn. Và khi Mỹ hoặc Nga gặp khủng hoảng, Bắc Kinh lặng lẽ lấp đầy khoảng trống.
Nhưng câu hỏi thật sự nằm ở tương lai. Liệu Trung Quốc có thể giữ được tốc độ này? Liệu họ có thể duy trì sáng tạo trong khi vẫn giữ quyền kiểm soát tuyệt đối? Một cỗ máy công nghiệp khổng lồ luôn tiềm ẩn rủi ro. Càng mạnh, càng khó điều khiển. Nếu mất cân bằng, nó có thể trở thành gánh nặng thay vì sức mạnh. Dù thế nào, thế giới hôm nay đã khác. Cán cân quyền lực không còn nghiêng về một phía. Một kỷ nguyên mới đang hình thành, nơi Trung Quốc không còn là người theo sau. Họ là người viết lại luật chơi. Và có lẽ, đây chính là cú lật thế kỷ, khoảnh khắc lịch sử mà nhân loại sẽ còn nhắc đến trong nhiều thập kỷ tới. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi hành trình của những thế lực đang thay đổi thế giới, hãy đăng ký kênh Hồ Sơ Quân Giới. Chúng tôi sẽ còn trở lại với những câu chuyện chưa từng được kể về quyền lực, chiến lược và những bí mật đằng sau cỗ máy chiến tranh hiện đại.